Ăn sáng xong mình sẽ đi vứt đu đủ. Hôm nọ đi hái chuối, thấy cây đu đủ nhiều quả, mình sẽ hái đu đủ đem ra chợ bán.
Ăn sáng xong rồi. Bây giờ mình sẽ đi thu hoạch đu đủ, không là muộn mất. Gà vẫn còn cám. Chắc là nào mình đi làm về mình chăn sau vậy. Hôm mày ở nhà ngoan nhá. Chị đi làm đây. Trưa chị về. Trời nắng quá.
ơi, cô cho con ngồi nhờ ở đây ạ. Chị ơi, mua đu đủ đi. Em ơi, mua đu đủ đi. Trời hôm nay nắng quá. Chợ bây giờ không thấy đông lắm. Anh ơi, mua đu đủ đi. Mua đu đủ hả chị? Bán nào em ơi? Dạ, quả to là 15, quả nhỏ là 10.000 ạ. Bán được chỉ mấy quả? Dạ vâng. Dạ, của chị là... Của chị 20.000. Em chào chị ạ. Em bán nốt cho bạn. Bắn nhưng mà bọn em để quay một hai cảnh nữa. Thế bạn. Đây là chín. Nhỉ? Vâng ạ. Bà lấy quả nào hả bà? Hai quả này. Dạ vâng. Đu đủ này đem về nấu canh hoặc là đem về làm nộm ngon lắm bà ạ. Dạ. Của cô là 20.000 ạ. Dạ xin. Dạ. Của bà là 30.000 ạ. Con xin bà. Con chào bà. Mua đu đủ đi chú ơi. Mua đu đủ đi chị ơi. Bà lấy quả nào bà? Dạ, mấy quả này là 10.000 hết bà ạ. Tôi bán cho cô 3 quả. Dạ vâng. Đây, cho cô quả này. Cái này nữa là hết rồi. Dạ vâng. Hết rồi cô ạ. Dạ. Cái chỗ bán đây còn đâu thì tí nữa mà bán không hết thì bà lấy nốt cho. Dạ vâng. Của bà 30.000 con đủ. Con chào bà. Ở đây nhé. Dạ vâng. Tí nữa bà lấy cho.
Bao tiền cân đu đủ ạ? Dạ mỗi quả 10.000 cô ạ. Vâng, 10.000. 20.000 bao quả nhá. Bán nốt đi. Dạ không được đâu cô ạ. Còn 3 quả này con để cho cô 25.000. Đây, bán. Dạ vâng. Chị ơi, cho cả 5.000 cả. Cho cô tí. Dạ vâng. Của cô 25.000, con gửi cô. Con chào cô ạ. Trời nắng nóng quá. Mình mệt quá. Mình hoa mắt quá. Chắc là mình sẽ ngồi ở đây một lát. Thời tiết dạo này nắng nóng, oi bức quá. Lâu ngày không về, cảnh ở đây trông lành quá. Khung cảnh ở đây bây giờ khác quá đi thôi. Sao lại có một cô gái nằm ở kia nhỉ? Không biết làm sao. Cô ơi, cô ơi, cô có làm sao không? Cô ơi, cô làm sao không cô ơi? Mới bị cô này bị làm sao nữa? Cô làm sao không cô ơi? Em chào anh ạ. Cô làm sao không cô? Cô tỉnh rồi. Dạ vâng. Sao cô lại nằm ở đây vậy? Dạ nãy em đi làm về, em mệt quá. Em ngồi ở đây nghỉ tạm anh ạ. Thế cô đi làm gì mà về mà cô lại ngất ở đây cô? Dạ trời nắng nóng quá, em ngồi nghỉ ở đây. Không biết thiếp đi lúc nào không biết ạ. Thế thì cô lên đây ngồi nghỉ đi. Dạ vâng ạ. Tôi ngồi ở đây cô ạ. Dạ vâng. Chắc là mệt quá cô ngồi bị thiếp đi đúng không? Dạ vâng ạ. À đây, trong ba lô tôi có chai nước để tôi lấy cho cô uống nhé. Dạ vâng ạ. Đây cô uống nước đi cô. Dạ vâng, em cảm ơn. À mà anh là bộ đội ạ? Đúng rồi, cô ạ. Tôi vừa mới đi phục vụ Tổ quốc sau 5 năm về cô ạ. Dạ vâng ạ. Thế anh tên là gì ạ? Tôi tên là Khương cô ạ. Thế nhà cô có ở gần đây không cô? Dạ nhà em ở ngay gần đây thôi anh ạ. Thế cô tên gì vậy?
Dạ, em tên là Tiểu Trúc anh ạ. Thế cô cảm thấy trong người thế nào rồi? Đỡ hơn chút nào chưa cô? Dạ, em thấy trong người đỡ hơn nhiều rồi anh ạ. Có cần tôi đưa cô về không? Dạ không ạ, em có thể tự về được rồi anh ạ. À vậy nếu mà cô thấy đỡ rồi thì tôi xin phép tôi cũng về luôn cô ạ. Dạ vâng ạ, em cảm ơn anh nhiều lắm. À vậy nếu mà không có chuyện gì nữa thì tôi xin phép tôi về trước đây cô ạ. Dạ vâng ạ. Tôi chào cô, tôi về nhá. Dạ vâng, em cảm ơn anh nhiều lắm ạ. Không có chuyện gì đâu cô ạ. Em chào anh ạ. Chào cô nhé. Cũng may gặp được anh bộ đội tốt bụng. Tiểu Trúc ơi. Tiểu Trúc ơi. Tiểu Trúc ơi. Tiểu Trúc ơi. Ai vậy ạ? Anh David đây. Dạ vâng ạ. Em vẫn ngủ à? Dạ em hơi mệt một tí anh ạ. Em ốm đấy à? Dạ vâng ạ. Em hơi sốt một chút anh ạ. Thế à? Em có khóa cửa không? Dạ không khóa đâu anh ạ. Anh vào. Dạ vâng. Em mệt thì em cứ nằm nghỉ đi. Dạ vâng ạ. Anh đến đây có việc gì không ạ? Hôm nay anh được nghỉ nên là anh qua thăm em thôi. Dạ vâng ạ. Nhưng em sốt sao? Chán em nóng quá. Dạ vâng. Thế em là uống thuốc gì chưa? Dạ tháng nay em mệt quá em chưa uống anh ạ. Thế thôi em mệt thì em cứ nằm nghỉ đi. Để anh đi mua thuốc cho em. Dạ vâng. Thế em đã ăn gì chưa? Dạ em chưa ạ. Thôi em cứ nằm nghỉ xuống đây. Để anh chạy ra quầy quán anh mua thuốc đi. Dạ vâng. Đây em cứ nằm xuống nghỉ đi. Dạ vâng. Em cứ nằm nghỉ nhá. Anh đi mua thuốc cho em.
xin cái túi. Đều. Tiền này. Em nghĩ hành. Của em hết 100. Chị giúp. Mua đồ về. Không còn cái này không? Em có làm đi. Vâng. Còn em vẫn còn nóng. Có một thuốc với lại một ít sữa, với một ít thịt đấy. Dạ vâng. Bây giờ anh ra anh nấu cháo cho em nhé. Dạ vâng ạ. Em cắn em một sữa một tặng. Em ngồi dậy uống một sữa đi. Không thì anh sẽ nấu cháo cho em nhé. Dạ vâng. Tốt với em quá. Không có gì đâu. Em cắn tặng một sữa đi. Xong một sữa em nấu cháo cho em. Dạ vâng. Chắc hôm qua anh làm bị nắng à? Em muốn. Dạ vâng. Em cảm ơn. Muốn. Em muốn cho em nằm xuống nghỉ nhé. Em đi nấu cháo cho em ăn. Dạ vâng ạ. Em để uống sữa đi. Dạ vâng. Em uống hết sữa thì xong thì em nằm xuống nghỉ nhé. Dạ vâng ạ. Chút. Để anh bắt em để cho em chút nhé. Dạ vâng ạ. Em cứ nằm nghỉ nhé. Một lát nữa anh nấu cháo xong thì em dậy em ăn nhé. Dạ vâng. Em nằm nghỉ đi. Vâng ạ. Đấy, mình có mua một ít thịt với lại hành đây này. Trước này mình sẽ đi nhóm lửa rồi mình nấu cháo cho cô đấy ăn. Cháo hành cho cô đấy.
cái hành trước được rồi. Em thấy đỡ tí nào chưa? Dạ em đỡ hơn rồi anh ạ. Mình cũng vừa nấu cháo xong. Thì chờ một lát nữa cháo chín rồi anh lấy cho em ăn nhé. Rồi em uống thuốc. Dạ vâng ạ. Thế cám gà em để ở đâu ấy? Dạ cắm gà em để cạnh chuồng gà đấy ạ. Bên cạnh sườn thế á? Dạ vâng. Để anh cho anh Hợp giúp em. Dạ vâng ạ. Sáng nay em mệt quá, em chưa kịp chăn gà. Anh chăm giúp em ạ. Em cứ nằm nghỉ đi để anh chăm giúp em. Thì nó cháo mà chín thì anh lấy cho em thì em ăn rồi em uống thuốc nhé. Dạ vâng ạ. Em cứ nghỉ đi để anh chăm giúp cho. Dạ vâng. Cần nhiều thuốc cho em. Con gà của thuốc cũng lớn nhanh quá.
cũng chín rồi. Bây giờ mình sẽ xới ra trong nguội rồi cho Thiếu Trúc ăn rồi cô ấy còn uống thuốc. Mình sẽ thả cho cô ấy một ít là tiết tô để ăn cho nhanh hết cúm. Em dậy ăn trắng. Cháu chín vậy. Em dậy. Em gì đấy? Dạ vâng. Em ăn cháo đi. Dạ vâng ạ. Đi vào đây đứng mệt chưa? Em thấy đỡ nhiều rồi anh ạ. Ăn cháo. Em bấm lên. Dạ anh không phải bón đâu, em tự ăn được. Em ăn đi. Dạ vâng. Em ăn cháo đi nhá. Dạ vâng ạ. Em mời anh ăn cháo ạ. Em ăn đi. Dạ vâng. Anh lấy thuốc cho em. Dạ vâng. Cháo có hợp khẩu vị với em không? Dạ cháo anh nấu ngon lắm anh ạ. Thì em ăn nhiều nhá. Mình còn uống thuốc. Dạ vâng. Em ăn đi. Dạ vâng ạ. Thuốc này mỗi thứ em uống 2 viên nhá. Sáng với lại tối. Đấy, bác sĩ có dặn anh là thế. Dạ vâng. Ăn nước thìa này đi rồi em uống thuốc luôn mà. Dạ vâng. Em uống thuốc. Anh tốt với em quá. Không có gì đâu. Bạn bè giúp nhau là chuyện bình thường mà. Dạ vâng ạ. Thôi em cứ ăn cháo đi, ăn hết bát cháo đi rồi em nằm xuống nghỉ ngơi đi cho nhanh khỏe. Dạ vâng. Em ăn đi. Em cố ăn một chút vào nhé. Dạ vâng ạ. Em ăn đi. Thuốc vào thử. Có vẻ em cũng hết sốt rồi đấy. Dạ vâng ạ. Ăn nhiều. Dạ vâng. Dạ vâng ạ. Mẹ anh vừa gọi điện cho anh thì
Thì anh có chút việc, chắc là anh cũng xin phép về đây. Dạ vâng ạ. Thì em thấy trong người thế nào rồi? Đỡ hơn thế nào chưa? Dạ, xong rồi em đỡ hơn nhiều rồi anh ạ. Em có thể tự ở một mình được rồi ạ. Thế em cũng chịu khó nằm xuống nghỉ ngơi một lát nhé. Thì nghỉ ngơi thì sẽ khỏe hơn. Dạ vâng ạ. Em đừng có tham việc quá. Em còn đang ốm thì em cứ nằm nghỉ đi. Em khỏe hẳn thì em mới làm. Dạ vâng. Thế anh cũng xin phép về đây. Em cứ nằm xuống nghỉ đi nhé. Dạ vâng ạ. Em chào anh ạ. Hôm khác anh lại qua thăm em sau. Dạ vâng. Em cảm ơn anh nhiều lắm ạ. Anh về. Dạ vâng ạ. Anh khép luôn cửa vào cho em nhé. Dạ vâng. Mình cũng hết sốt rồi. Chắc là bây giờ mình sẽ đi thu hoạch ổi. Hôm nọ mình có dặn chủ vườn là để ổi cho mình. Nếu mà hôm nay không đi vặt thì ổi sẽ hỏng mất. Sáng anh David có chăn gà giúp mình. Nước với cá vẫn còn. Chắc là mình để tối về mình chăn tiếp.
ổi này trông ngon và đẹp mắt quá. Ổi này ngọt quá. Chắc nên ra chợ bán, nhiều người thích lắm đây. Ổi ở đây to quá.
Đây đây mật khẩu mọi gì thế? Bác mình đây mật khẩu mới. Mình đã đóng vào đây mà. Đó là như thế cả chữ cả số cả ấy chứ gì. Cho bằng đấy là À, 20.000 cân chị ạ. Có ạ. Chỗ này của chị 1 cân ạ. Của chị 20.000. Ổ này ngọt lắm bà. Ổ này nãy Cháu vừa hái xong bà. Có thể cái đổi cái ơi. Dạ. Rồi. Chỗ này của bà 3,5 cân. Thì vâng đấy đâu kia đây cái kiểu gì. Thì bà cái ai ấy. Thế thôi cháu cho để cho bà 3 cân. Của bà là đây lắm. Cái này của cô hơn 1 cân ạ. Cháu lấy của cô 25.000 ạ. Đấy xì. Không được ạ. Cảm ơn bà. Dạ. Có mỗi thứ này cho bạn, con lồng hay thêm thứ cho bạn. Ôi đi em ơi. Mua ổi đi chú ơi. Mua ổi đi cô ơi. Dạ vâng ạ. Bao tiền? Dạ 20.000 1 cân cô ạ. Bao nhiêu cháu? Ổi này ngọt lắm cô ạ. Dạ vâng. Chỗ này của cô hơn 1 cân. Con lấy 30.000 ạ. Con gửi cô. Thế nhá. Vâng, con chào cô ạ. Cha.
ơi. Bao tiền cân nổi em? Dạ 20.000 một cân chị ạ. Dạ vâng, ngon không? Ngon lắm chị ạ. Cô này sáng nay em vừa mới hái ạ. Dạ vâng. Cô này em hái tại vườn đấy chị ạ.